mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục dinh dưỡng trên website mạng y tế.vn. 8 thực phẩm người mắc bệnh thận cần kiêng. Nếu bạn bị sỏi thận, suy thận hay có các vấn đề về thận, nên tránh xa các loại thực phẩm sau. Nên tránh xa rượu, thuốc lá và không nên ăn nhiều thịt đỏ để bảo vệ thận. Nếu thường xuyên ăn các đồ ăn không đảm bảo, dễ gây ra chứng thận hư và dần làm nguy hại đến cấu trúc bên trong của thận. Tùy thuộc vào chức năng, thể trạng và mức độ suy giảm của thận mà điều chỉnh chế độ ăn uống cho phù hợp. Tuy nhiên, cũng có một số lời khuyên chung về dinh dưỡng cũng như lối sống cho những người mắc chứng thận hư. 1. Ăn thịt đỏ. Ăn các loại đồ ăn có lượng protein từ động vật như thịt đỏ rất dễ làm thận bị tổn thương. Thực tế cho thấy, nếu nạp quá nhiều protein, sẽ gây ra những vấn đề về thận hoặc có thể làm bệnh thận trở nên trầm trọng hơn. Vì việc chuyển hóa protein sẽ hạn chế quá trình bài tiết chất cặn bã nên điều này gây tác động không nhỏ đối với thận. Quá trình trao đổi protein từ thịt động vật còn để lại lượng axit đáng kể trong cơ thể. Một nghiên cứu được công bố năm 2016 đã chỉ ra rằng lượng thịt đỏ là nguyên nhân làm tăng nguy cơ bị suy thận. Hơn nữa, nếu chúng ta nạp nhiều protein từ thịt động vật, sẽ khiến cho bệnh sỏi thận tiết niệu trầm trọng hơn. Vậy nên, chúng ta nên ăn vừa đủ lượng protein có nguồn gốc từ động thực vật. Để có chế độ dinh dưỡng phù hợp, bạn nên tham khảo lời khuyên của các chuyên gia dinh dưỡng. 2. Các loại đồ uống chứa cồn. Đối với việc uống rượu, nếu bạn uống ít thì cũng không có vấn đề gì đáng lo. Tuy nhiên, nếu bạn uống quá nhiều rượu hay những đồ uống chứa cồn sẽ làm bệnh thận nặng hơn. Theo giới chuyên môn, nồng độ cồn trong cơ thể cao ảnh hưởng lớn đến chức năng của thận và làm giảm khả năng lọc chất thải ra khỏi máu. Thêm vào đó, rượu làm cơ thể bị mất nước, ảnh hưởng đến chức năng của tế bào, các cơ quan trong cơ thể trong đó có thận. Rượu gây hại cho thận. Một nghiên cứu năm 2009 cho biết, uống rượu, đặc biệt là các loại rượu nặng, là nguyên nhân làm gia tăng albuminuria niệu, dấu hiệu quả bệnh thận. Còn trong một nghiên cứu năm 2015 lại cho thấy, những người nghiện rượu có thể bị rối loạn chức năng thận. Lượng cồn trong cơ thể quá cao, có ảnh hưởng xấu đối với thận, cũng như suy giảm chức năng duy trì đủ nước, chất điện phân cho cơ thể. Điều này gây ra một loạt những vấn đề, bệnh lý liên quan đến thận. Trong nhiều trường hợp, bạn không thể từ chối uống rượu vang, tốt nhất là nên uống vừa phải. Đối với nữ giới và người già, chỉ nên uống rượu vang tối đa 1 cốc mỗi ngày. Nam giới cũng chỉ nên uống rượu vang tối đa 2 cốc mỗi ngày. Tuy nhiên, bạn nên có sự tư vấn của bác sĩ. 3. Muối ăn. Cơ thể cần một ít muối để cân bằng lượng nước phù hợp. Nhưng nếu trong cơ thể thừa natri, sẽ gây tổn hại cho thận. Khi bạn sử dụng quá nhiều muối ăn, thận cần giữ lại lượng nước để làm loãng chất điện giải trong máu nhằm đảm bảo chức năng của tim. Điều này khiến thận bị tổn thương. Lượng muối cao còn tăng lượng protein bị bài tiết trong nước tiểu, vì vậy rất dễ mắc chứng suy thận. Ăn quá mặn có thể gây suy thận. Các nghiên cứu đều cho thấy, ăn quá mặn thì khả năng bị mắc chứng suy thận càng cao. Theo đó, lượng muối cần thiết cho mỗi người là 5 gam mỗi ngày, trong đó một thìa muối tương ứng khoảng 6 gam. Nếu dùng quá lượng cần thiết sẽ rất hại cho thận và sức khỏe. 4. Caffeine. Caffeine có trong các sản phẩm như cà phê, trà, soda và các loại thực phẩm khác cũng gây tác động đến thận. Là chất kích thích, nên caffeine có thể làm quá trình lưu thông máu diễn ra nhanh hơn, tăng huyết áp và làm suy giảm chức năng của thận. Nghiên cứu đều chứng minh, uống caffeine suốt thời gian dài, khiến chứng suy thận ngày càng trầm trọng hơn, cũng như gia tăng nguy cơ mắc bệnh tiểu đường. Sử dụng cà phê Anh, đặc biệt khi đói, cũng là tác nhân gây ra bệnh sỏi thận. Caffeine có trong cà phê, trà, sô-cô-la và coca. Ngoài ra, một trong những đặc tính của cà phê Anh không thể bỏ qua là khả năng lợi tiểu. Nhưng chính đặc tính này là nguyên nhân khiến cơ thể bị mất nước, dẫn đến nguy cơ bị sỏi thận. Nếu chúng ta chỉ sử dụng lượng caffeine vừa phải thì không gây tổn hại đến sức khỏe.
Không nên uống quá 1 hoặc 2 cốc cà phê hoặc 3 cốc trà mỗi ngày. Đồng thời, cũng nên hạn chế sử dụng các loại đồ uống chứa caffeine như nước ngọt, nước tăng lực, sô-cô-la, cacao cùng một số loại thuốc. 5. Các sản phẩm chứa chất ngọt nhân tạo. Các loại sản phẩm là đồ ngọt nhân tạo như đường tinh luyện thường không tốt cho sức khỏe. Đồng thời, đồ ngọt nhân tạo cũng có ảnh hưởng tiêu cực đối với thận. Thực phẩm chứa nhiều chất ngọt nhân tạo. Nhiều nghiên cứu đã chỉ rõ, những người uống các loại đồ uống có chứa chất ngọt nhân tạo dễ làm suy giảm chức năng của thận. Nếu nữ giới sử dụng đồ ngọt có đường nhân tạo, như soda nhiều hơn 2 lần mỗi ngày thì nguy cơ suy thận tăng lên gấp đôi. Cũng theo nhiều nghiên cứu, thì lượng đường trong khẩu phần ăn hàng ngày, cộng với lượng chất ngọt nhân tạo là nguyên nhân gây ra bệnh thận mãn tính. Để hạn chế sử dụng những sản phẩm chứa đồ ngọt nhân tạo, bạn nên dùng thêm stevia giúp cho đồ ăn, thức uống ngọt hơn mà vẫn tốt cho chức năng của thận. 6. Sản phẩm từ sữa. Các sản phẩm từ sữa tương tự như protein, có nguồn gốc từ thịt động vật, làm gia tăng sự bài tiết canxi trong nước tiểu, dẫn đến nguy cơ mắc bệnh sỏi thận càng cao. Các loại sản phẩm được chế biến từ sữa cung cấp lượng lớn protein cho cơ thể. Nhưng đối với những người mắc bệnh thận, thì việc cân bằng lượng protein từ các sản phẩm có nguồn gốc từ động vật từ sữa là vô cùng cần thiết. Suy thận sẽ tạo ra nhiều chất đào thải protein có thể tăng tới mức độ gây bất lợi cho cơ thể. 7. Đồ uống có ga. Các loại đồ uống có ga, như soda hay các loại nước tăng lực đều hình thành sỏi thận cũng như bệnh thận. Trong nhiều trường hợp, những đồ uống có hàm lượng đường, chất làm ngọt nhân tạo cao, caffeine, chất hóa học đều không có lợi cho thận. Nhiều nghiên cứu cho thấy, uống quá 2 lon coca mỗi ngày thì nguy cơ mắc bệnh thận mãn tính cao. Đồng thời, lượng soda dư thừa dễ khiến cơ thể bị tăng cân và mắc bệnh tiểu đường loại 2, do đó cũng tăng nguy cơ mắc bệnh thận. Thay vì dùng những đồ uống có ga, chúng ta nên uống những đồ uống như trà đá tự pha, nước chanh để làm dịu những cơn khát. 8. Hút thuốc. Chúng ta biết rằng hút thuốc ảnh hưởng xấu đến phổi, hệ tim mạch. Không những vậy, hút thuốc còn ảnh hưởng đến thận. Nguyên nhân là do trong khói thuốc có chứa nhiều chất độc hại. Một nghiên cứu năm 2000 chỉ ra là hút thuốc có hại cho cả những người không mắc cũng như những người đã mắc bệnh thận. Một nghiên cứu năm 2000 và được xuất bản trong tài liệu của Hội Y tế Công cộng BMC cũng nhấn mạnh đến mối quan hệ giữa hút thuốc và bệnh thận mãn tính. Gần đây, năm 2016, một nghiên cứu được đăng tải trên tạp chí của Hội Tim mạch Hoa Kỳ cũng kết luận hút thuốc nhanh chóng làm suy giảm chức năng của thận. Ngoài ra, các bệnh có ảnh hưởng đến thận, như tiểu đường, huyết áp cao, ngày càng trở nên trầm trọng hơn nếu hút thuốc. Tóm lại là, hút thuốc không tốt cho các cơ quan trong cơ thể người. Vì vậy, những ai hút thuốc thì nhanh chóng bỏ thuốc. Nên nhờ gia đình, bạn bè hay các chuyên gia giúp đỡ, tư vấn. Nguyễn Lương theo Home Remedy. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.